Người thông minh dùng lý trí, người sáng tạo dùng trực giác, còn Gen Z bậc nào cả hai. Trong thời đại mà AI có thể viết bài, vẽ tranh, thậm chí suy luận như con người, câu hỏi không còn là bạn có thông minh không, mà là bạn đang suy nghĩ theo hướng nào. Hôm nay chúng ta cùng nói về hai kiểu tư duy đang định hình thế giới sáng tạo mới: Critical Thinking, tư duy phản biện, và Design Thinking, tư duy thiết kế. Đầu tiên, theo Jonathan Erickson, Critical Thinking và Design Thinking là hai dòng chảy tư duy song song trong thế kỷ 21. Một bên là phân tích, kiểm chứng, đánh giá logic, bên còn lại là đồng cảm, tưởng tượng, đổi mới liên tục. Thế giới đang bước vào cái mà các nhà nghiên cứu gọi là Era of Design Thinking, thời đại của sáng tạo, lấy con người làm trung tâm. Nhưng chớ trêu thay, chính trong thời đại ấy, Critical Thinking lại trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Bởi khi mọi người đều sáng tạo, thì người biết phân tích mới là người nhìn xa. Bắt đầu với Critical Thinking, hay còn gọi là tư duy phản biện. Theo Fasson, đây là khả năng phân tích, tổng hợp và đánh giá thông tin một cách chủ động và có kỷ luật. Nói cách khác, Critical Thinking là bộ lọc logic trong não bạn. Khi thấy một thông tin mới, nó sẽ hỏi: ai nói điều này? Có bằng chứng không? Mình có đang bị cảm xúc chi phối không? Nếu bạn từng đọc một bài viết AI tạo ra và nghi ngờ liệu có thật hay không, thì xin chúc mừng bạn, bạn đang kích hoạt tư duy phản biện rồi đó. Critical Thinking không khiến bạn giỏi hơn người khác, nhưng khiến bạn không dễ bị dẫn dắt nè. Nó là kỹ năng sinh tồn giữa thế giới nhiễu loạn thông tin, fake news và deepfake. Trái ngược với Critical Thinking, Design Thinking lại bắt đầu từ cảm xúc. Thay vì hỏi điều này đúng hay sai, nó sẽ hỏi nếu sự khác đi thì sẽ như thế nào. Theo Tim Brown, cha đẻ của tư duy thiết kế hiện đại, Design Thinking là một quy trình sáng tạo gồm 5 bước: thấu hiểu, định nghĩa, nảy ý tưởng, tạo mẫu và thử nghiệm. Nó không bắt bạn ngồi yên để suy nghĩ, mà buộc bạn phải hành động, thử nghiệm, rồi học từ sai lầm này đến sai lầm khác. Design Thinking là cách mà IDEO, công ty sáng tạo hàng đầu thế giới, dùng để thiết kế mọi thứ, như là từ chuột máy tính đầu tiên của Apple đến hệ thống y tế thân thiện hơn cho bệnh nhân. Đây là tư duy của những người không chỉ sửa lỗi mà tạo ra khả năng mới. Nói cách khác, Critical Thinking giúp bạn tránh sai, còn Design Thinking giúp bạn đi xa hơn. Nếu Critical Thinking là chiếc bản đồ, thì Design Thinking là chiếc la bàn. Critical Thinking giúp bạn biết mình đang ở đâu và đâu là thật, còn Design Thinking giúp bạn biết mình nên đi đâu và đi bằng cách nào. Một bên là lý trí, một bên là trực giác, một bên là hiện tại, còn bên còn lại là tương lai. Nhưng bạn biết không, sự thật là cả hai không tách biệt. Design Thinking mà không có Critical Thinking thì dễ bay theo cảm tính, còn Critical Thinking mà thiếu đi Design Thinking thì dễ sa vào phân tích mãi mà chẳng hành động. Năm 2025, theo World Economic Forum, Critical Thinking là kỹ năng quan trọng nhất mà doanh nghiệp cần. Nhưng đồng thời, Design Thinking lại được xem là ngôn ngữ đổi mới trong kinh doanh. Các tập đoàn như Google, IBM hay Nike đều đào tạo nhân viên theo mô hình kết hợp Think Critically, Act Creatively. Họ không muốn những người chỉ giỏi phản biện, mà muốn những người vừa phải phản biện, vừa tạo ra giải pháp. Vì thế giới không thưởng cho kẻ đúng, thế giới chỉ thưởng cho kẻ đúng và đổi mới. Gen Z là thế hệ đầu tiên vừa lớn lên cùng Internet, vừa bước vào thời đại AI. Chúng ta có trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ, nhưng chỉ có con người mới có khả năng phản biện và thấu cảm. Thế nên, hãy để Critical Thinking giữ bạn grounded, không lạc trong ảo giác số, và để Design Thinking nâng bạn bay xa, chạm đến những ý tưởng chưa từng có. Hai đôi cánh ấy, logic và sáng tạo, không đối lập nhau. Chúng cùng tạo nên sức bật của thế hệ Gen Z, một thế hệ biết nhìn sâu và nghĩ khác. Not just fast, simple, on advice, không dạy bạn học thuộc, chúng tới giúp bạn hiểu để sáng tạo. Vì đôi khi, để thay đổi thế giới, bạn chỉ cần bật cả hai bán cầu não cùng lúc. Nếu các bạn thấy hay và bổ ích, thì hãy cho mình một like, share và subscribe kênh nha.